Những câu slogan cực chất tại Giải Liên Quân Mobile 2022 mùa 1 tại HIU. Team của tụi em có slogan là đụng là chạm, đến là đón. Thắng bại tại wifi này. Tụi em với slogan là đến là đón, đụng là chạm, với mục tiêu là cơ bản là chỉ đến đây là lấy cái cúp về thôi. Em mà đọt môi hồng cho anh mừng đất anh trong củ khoai, nắng che tay cút ra đồng mồ hôi còn ướt má hồng chưa phai. Slogan của bọn mình là chỉ cần bạn có mặt, thắng thua không quan trọng. Slogan của tụi mình là được ăn cả ngã về không. Slogan đến với tụi mình là không vì gì đời không nể, và tụi mình đến đây tham gia giải đấu lần này thì đạt được cái mục tiêu ở slogan tụi mình đã nói, đó là tụi mình về nhì thì đời mới nể. Đánh tôi vui. Điểm lên liền. Slogan của tụi em là đến đây cho vui ạ. Cho em yêu một lần thôi, cho em khóc một lần thôi để em biết những buồn vui. Slogan team em là đánh là thắng. Và đây là follow Pino. Slogan là đi đâu rồi tới đó. Còn slogan của nhóm em là vui là chính, điểm đèn liền là 10. Slogan của mình là tem pha đi xa và đi xa mãi. Slogan chúng mình luôn đặt ra đầu tiên đó chính là thắng thì vui mà thua thì nản. Slogan của đội là gặp là đánh, đánh là thắng. Thắng là chuyện bình thường, thua là chuyện bất ngờ. Slogan của đội mình là chúng tôi không có gì ngoài AD nhà vô địch. Slogan của chúng mình là chọn hồng bàn vững vàng chơi game.